Chào mừng các bạn đã quay trở lại với PlayzoneTV. Hôm nay thì mình và Tuấn sẽ đem đến cho các bạn một sản phẩm đến từ thương hiệu Dxracer. Như các bạn thấy đây, cái hộp rất là to và các bạn có thể đoán được thông qua tiêu đề rồi. Đó chính là một con ghế đến từ thương hiệu này, nhưng nó lại là phiên bản limited dành cho cái thương hiệu Razer, nó gần như là kiểu phiên bản kết hợp ấy. Thì vậy thì cái ghế mà có mức giá lên tới hơn 8 triệu cho phiên bản Elite và gần 8 triệu cho phiên bản thường thì nó có cái gì đặc biệt, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trong video này. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau mở hộp chiếc ghế này ra. Bây giờ thì nhờ Tuấn mở hộp ra phát. Cái hộp này của nó thì hơi bị nát một chút, bởi vì là chúng ta phải vận chuyển từ tương đối là xa về Việt Nam mở được. Và khi mở các bạn lưu ý là nhớ cẩn thận, đừng cắt vào những cái phần vỏ hộp. Nó rất dễ dính vào cái phần da phía bên dưới. Đây. Đây sẽ chính là con ghế của chúng ta. Và cái điểm khác nhau giữa phiên bản Elite và phiên bản thường đó chính là phiên bản Elite. Cái phần sẽ khác biệt nhau ở cái phần tay cũng như là một số họa tiết ở trên ghế. Và hình như phiên bản mình đang có ở đây là phiên bản thường, không phải phiên bản Elite. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ hết những cái phụ kiện của nó ra và lắp đặt chiếc ghế vào xem nó như thế nào. Mình khuyên các bạn khi mà lắp ghế là nên tuân theo hướng dẫn sử dụng mà cái nhà sản xuất nó đã thiết kế cho chúng ta và hướng dẫn ở trong cái tờ thế này. Bởi vì là nó sẽ là những cái bước lắp hợp lý nhất để cho các bạn đỡ bất tiện và dễ dàng nhất trong quá trình lắp. Đây. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lắp chiếc ghế này. Đây vẫn là phiên bản chính hãng dành cho Razer và của Dxracer. Mặc dù nó không được phân bố rộng rãi trên toàn thế giới hay là ở Việt Nam, nhưng nó là phiên bản chính hãng và hiện tại đang được bán độc quyền tại Playzone. Các bạn phải nhớ như vậy. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau lắp theo cái hướng dẫn mà sản xuất đã đi kèm như thế này.
Ok, vậy là bọn mình đã cùng nhau lắp xong con ghế Dxracer phiên bản Razer Edition này. Như mình nói lúc nãy thì chúng ta sẽ có hai phiên bản cho cái dòng này, đó chính là phiên bản Standard và phiên bản Elite. Phiên bản Standard đại diện cho dòng Dxracer F và phiên bản Elite thì đại diện cho dòng R, tức là dòng Racing. Và đây chính là phiên bản Formula hay là phiên bản Standard của dòng Dxracer Edition này. Để mà tìm hiểu kỹ hơn về cái này thì các bạn cần phải lên cái web và tìm hiểu rõ hơn, nó sẽ chi tiết hơn như mình nói bây giờ. Nhưng mình sẽ nói một số cái điểm khác so với cái phiên bản Elite. Đó chính là nó sẽ có đôi chút khác về cái phần họa tiết ở trên ghế này. Và hai cái điểm khác nhất đó chính là phần đầu tiên là phần gọi là gì nhỉ? Kê tay. Phần kê tay này ở phiên bản Standard thì chúng ta sẽ không có khả năng xoay các hướng mà chỉ có lên xuống mà thôi. Như phiên bản kia các bạn có thể xoay sang trái, sang phải, lên trên, xuống dưới rất là tiện lợi. Nhưng với phiên bản này giá rẻ hơn thì chúng ta sẽ không có tính năng đấy. Nó là một cái đặc điểm rất quen thuộc của dòng Formula của Dxracer rồi. Thêm vào đó thì một điểm nữa ở phần chân ghế, đó chính là phần chân này chúng ta sẽ có một cái họa tiết tương đối là khác so với cả phiên bản Elite Edition. Và cái điểm khác biệt cuối cùng mà các bạn cần phải lưu ý đó chính là dòng F hay là dòng Standard Edition này nó chỉ chịu được trọng lượng tối đa là 90 kg mà thôi. Còn với phiên bản Elite hay là đại diện cho dòng Racing thì nó sẽ có chịu được cái trọng lượng là khoảng tầm từ hơn 100 kg là người dùng vẫn có thể ngồi được. Đó là điểm các bạn phải lưu ý khi mà lựa chọn những cái sản phẩm như thế này. Ok, bây giờ chúng ta cùng nhau đi đến chi tiết hơn một chút về điểm ngoại hình cũng như là những cái thông số kỹ thuật ở trên con Dxracer phiên bản Razer Edition này. Và đầu tiên vẫn phải nói là vẫn giống như các sản phẩm khác của Dxracer, từ trước đến giờ các sản phẩm của họ đều được trang bị một cái bộ khung bằng thép cực kỳ là chắc chắn. Với bộ khung này thì các bạn hoàn toàn có thể thoải mái mà ngồi mà không lo nó bị gãy hoặc là xảy ra hiện tượng gì nguy hiểm giống như những ghế đến từ các thương hiệu từ Trung Quốc hay là từ những cái hãng mà không có tên tuổi trên thị trường. Và ngoài bộ khung da thì một điểm nữa là tên tuổi dòng Dxracer rồi, đó chính là cái phần lớp da PU rất là cao cấp đến thương hiệu này. Phiên bản mà chúng ta sử dụng ở đây là phiên bản da. Với chất liệu da thì một điểm các bạn chắc chắn phải biết đó chính là nó sẽ nóng hơn là dòng nỉ. Tuy nhiên thì dòng da nó sẽ có cái mức độ thẩm mỹ này, sang hơn này, và cái khả năng gọi là bám bụi bẩn nó đỡ khổ hơn là dòng nỉ cực kỳ là bám bụi bẩn. Còn dòng da này thì nó sẽ có đặc điểm là nóng hơn, đó là như vậy. Và lý do tại sao mà con ghế này được gọi là Razer Edition đó chính là vì nó mang trong mình những cái đặc điểm, những cái họa tiết hoa văn nổi bật lên cái thương hiệu Razer. Từ cái logo con rắn ba đầu này, rồi thì từ những phần màu xanh, màu đen ở trên con ghế này đều được làm theo đúng tông của Razer. Và đặc biệt chúng ta có hẳn một dòng chữ Razer Edition ở phía bên trên phần đầu nữa. Thêm vào nữa là một cái slogan của Razer, For Gamers, by Gamers ở phần dưới phần ngồi. Còn lại thì những khác như là logo Dxracer hay là phần đệm tai, phần đầu, phần gối thì vẫn giống như phiên bản trước đây rồi, chúng ta không gì để nói. Chủ yếu là khác nhau về cái phần họa tiết và màu sắc mà thôi. Có thể nói thì với những bạn fan của Razer thì đây là một chiếc ghế thực sự mà có thể giúp cho bạn hoàn thiện cái bộ sưu tập sản phẩm gaming đến hoàn toàn từ Razer. Và mình biết rằng là có rất nhiều những bạn yêu thích sản phẩm Razer đến nỗi mà mua tất tật những cái bộ sản phẩm của hãng này, thì đây sẽ chính là sản phẩm mà các bạn cần để có thể hoàn thiện được cái bộ sưu tập của mình. Còn bây giờ thì Tuấn sẽ giúp mình thử cái phần hiệu năng và những cái tính năng mà nó sử dụng như thế nào. Xin mời Tuấn ngồi lên đây. Thì Tuấn cho mình phát biểu một cảm giác xem là có thấy thoải mái không nhỉ? Mình cảm thấy khá là thoải mái với cái này. Nó có cái phần đệm này thì giúp bảo vệ cái phần cột sống và cảm giác nó khá là thoải mái, vừa vặn. Thì Tuấn là một người tập gym, thế nên là các bạn thấy là phần vai này rất là to. Thế nên là lý do tại sao mà chúng ta cần phải lựa chọn một con ghế Dxracer mà có cái phần vai nó như thế này. Nó không bó vào quá mà nó vẫn cảm giác như này, không bị cho các bạn sẽ bị ép chặt vào vai và gây cảm giác khó chịu. Với một người vai to như thế này thì nói chung là vẫn ngồi thoải mái. Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ thử khả năng nữa, đó chính là khả năng có thể nâng lên hạ xuống cái phần kê tay. Và phần này thì các bạn có thể sử dụng để điều khiển làm thế nào mà có một cái cảm giác sử dụng thoải mái nhất ở trên bàn, không bị vướng víu khi sử dụng cái thiết bị gaming kia. Và tất nhiên chúng ta phải nói đến với những cái thương hiệu ghế của Dxracer thì chắc chắn không thể nào không kể đến cái khả năng có thể ngả được lưng ghế lên tới 135 độ. Và trước đây thì hãng có làm ngả như mình nhớ không nhầm được hơn 135, 180 gì đấy. Tuy nhiên thì cho đến bây giờ họ chỉ làm 135 thôi để tránh cảm giác nguy hiểm cho người sử dụng. Và cũng giống như phiên bản Dxracer khác thì cái ghế này chúng ta vẫn có khả năng có thể nhún được thông qua cái khả năng mà các bạn điều khiển ở cái phần điều khiển thủy lực ở đây. Và cái phần cuối cùng ở trong cái hiệu năng của con này chúng ta phải kể đến đó chính là cái phần bánh xe. Với những con ghế cao cấp như này thì các bạn yêu cầu một cái phần bánh xe phải nói là rất là mượt mà, như mình đẩy như thế này.
nó rất là mượt. Thì với những cái loại ghế rẻ tiền thì các bạn sẽ thấy nó hơi cứng một chút. Tuy nhiên thì với con Dxracer này các bạn có thể đẩy rất là thoải mái. Mặc dù Tuấn đây nặng lên tới khoảng tầm 100 cân, nhưng mà các bạn thấy là chúng ta vẫn là đẩy rất là thoải mái thế này. Và cái điểm cuối cùng mình phải nói đến đó chính là cái cảm giác ngồi. Cái sản phẩm Dxracer này có sử dụng cái phần xốp nó là thành một tấm nguyên khối, chứ không phải là cái xốp nhồi giống như kiểu là những cái sản phẩm ghế rẻ tiền, mà nó là nguyên một tấm xốp luôn. Thế nên chính vì vậy các bạn sẽ có một độ bền lâu hơn khi sử dụng, nó sẽ đỡ bị bẹp hoặc là đỡ bị biến dạng sau một thời gian, và ngồi nó cũng sướng hơn rất nhiều. Và đó là toàn bộ gì và mình và Tuấn muốn hướng dẫn các bạn có thể lắp được con ghế Dxracer cách hoàn chỉnh thế này chỉ với một người duy nhất mà không cần người hỗ trợ. Ở nhà các bạn hoàn toàn có thể xem video và lắp được. Nếu như các bạn muốn mua sản phẩm này thì có thể truy cập ngay vào website PlayzoneTV. Hiện tại đang có chương trình giảm giá, hình như là đặt trước thì các bạn sẽ được giảm 500.000 hay sao đấy. Đó là một mức giá khá hời cho các bạn. Nếu như các bạn thấy thích video này và cảm thấy nó hữu ích thì đừng quên bấm like, share và đăng ký kênh PlayzoneTV để xem những video tiếp theo hấp dẫn hơn. Còn bây giờ mình là Dương Dũng và đây là Tuấn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp.